Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong chủ đề chuyện ngôn tình, tôi xin kể cho các bạn nghe một câu chuyện ngôn tình thú vị. Chuyện kể về nhân vật chính là Hạ Bạch cùng với người yêu của mình, Chu Ngôn Thâm, xuyên không vào một cuốn tiểu thuyết ngôn tình tổng tài với nội dung cầu huyết. Trong cuộc sống mới này, hai người phải chờ đến khi kết thúc cốt truyện mới có thể trở về thế giới hiện thực. Vì sao họ lại xuyên không vào cuốn tiểu thuyết này? Cuối cùng họ có thể trở về không? Chuyện kết hợp yếu tố huyền huyễn và ngôn tình, mang đến một câu chuyện đầy kịch tính và thú vị. Mời các bạn cùng theo dõi chuyện ngôn tình, xuyên không thành bác sĩ tư nhân. Tôi học y, còn Thanh Mai Trúc Mã của tôi thì học sư phạm. Theo như lời anh nói, chúng tôi là một cặp đôi, một người cứu người, một người dạy dỗ thế hệ sau. Vì thế, suốt 4 năm học đại học, chúng tôi luôn kề vai sát cánh bên nhau. Nhưng ngay trước khoảnh khắc tốt nghiệp, chúng tôi xuyên sách. Tôi xuyên thành bác sĩ riêng của một tổng tài bá đạo trong truyện, còn Chu Ngôn Thâm trở thành trợ lý đặc biệt của hắn. Cả hai chúng tôi đều có một đặc điểm chung, bất cứ lúc nào cũng phải có mặt khi được gọi. Tôi nhìn đống sách y học cao ngất trước mặt mà sụp đổ. Tác giả của quyển sách này có phải là người thiểu năng trí tuệ không? Tại sao một mình bác sĩ phụ sản lại phải làm hết mọi việc, từ gây tê đến phẫu thuật? Họ không có kiểm tra kiến thức y khoa gì sao? Chu Ngôn Thâm thở dài. Học y không cứu được người xuyên sách. Tôi và Chu Ngôn Thâm xuyên vào một cuốn tiểu thuyết cầu huyết tổng tài bá đạo tên là Bá đạo cưỡng chế yêu, Bạch Nguyệt Quang đừng nghĩ trốn. Tôi trở thành bác sĩ riêng của tổng tài bá đạo, còn Chu Ngôn Thâm trở thành trợ lý đặc biệt của hắn. Công việc của chúng tôi là vây quanh nữ chính, đóng góp vào hành trình yêu đương đầy trắc trở của nam nữ chính. Cụ thể là nữ chính chạy trốn, trợ lý truy đuổi, tôi trị thương, tổng tài yêu đương. Ngồi trên xe, tôi đọc lại sách y học. Chu Ngôn Thâm, vậy hiện tại cốt truyện đang đến giai đoạn cưới trước yêu sau. Nữ chính mang thai phải không? Chu Ngôn Thâm lái xe, giọng nhàn nhạt. Tôi từ thành phố K truy đuổi đến thành phố Z, cuối cùng cũng tìm thấy nữ chính tại nơi họ gặp nhau lần đầu. Ngoặc kép chấm, tôi, hiểu rồi. Nhưng hiện tại, tổng tài vẫn chưa biết Bạch Nguyệt Quang trong lòng mình chính là nàng. Còn nữ chính thì nghĩ rằng tổng tài chỉ coi mình như thế thân, không yêu nàng. Tôi nghi hoặc nhìn Chu Ngôn Thâm, loại tiểu thuyết cầu huyết này, em còn chưa từng đọc qua, anh lại hiểu rõ đến vậy. Hắn ho nhẹ một tiếng, dừng xe, tới rồi. Khi chúng tôi đến phòng khám bệnh, tổng tài Kỳ Thiên Trạch đang nắm chặt vai nữ chính Tô Mạt, hốc mắt đỏ ngầu. Ta tuyệt đối sẽ không để ngươi rời xa ta lần nữa. Tô Mạt nhẹ nhàng cắn môi dưới, đôi mắt như nước lộ ra vẻ không cam lòng. Kỳ Thiên Trạch, xin ngươi thả ta. Không, Tô Mạt, ngươi không thể thoát khỏi thế giới của ta. Chấn động khiến tôi nổi da gà. Tôi rối rắm quay sang Chu Ngôn Thâm, ngươi có cảm thấy hay không? Giây tiếp theo, tôi im lặng. Chu Ngôn Thâm đẩy kính mắt, cảm thán, Kỳ tổng đã rất lâu rồi không để tâm đến ai như vậy. Có thể đừng nhập vai nhanh như vậy được không? Chu Ngôn Thâm nhìn về phía tôi, bác sĩ Hạ, phiền kiểm tra cho phu nhân. Tôi im lặng nhìn một hàng y tá bên cạnh, vừa nhìn đã biết là bài trí. Nhận mệnh mà bắt đầu kiểm tra cho nữ chính. Nói là kiểm tra, thực chất là giở trò lừa dối nữ chính. Cuối cùng, khi thấy hình ảnh mờ mờ trên màn hình, tôi chuyên nghiệp mỉm cười, Kỳ tổng, phu nhân mang thai rồi. Tô Mạt nước mắt treo lơ lửng trên lông mi, Kỳ Thiên Trạch cũng ngây người. Ha ha ha, không ngờ chứ, sau một đêm say xỉn, một phát trúng đích, ha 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 ha. Chu trợ lý, mau mua sắm một ít đồ dùng cho Mạt, nhớ phải chọn loại tốt nhất. Kỳ Thiên Trạch cuối cùng cũng hồi phục tinh thần, vẻ mặt vui sướng. Chờ một chút, tôi ngắt lời họ, nhíu mày nhìn hình ảnh trên màn hình, hồi tưởng kiến thức y khoa. Tôi hít sâu, vẻ mặt nghiêm túc, đứa bé này không giữ được. Đứa trẻ này có khả năng là quái thai với 4 tay, 4 chân, thậm chí còn có 2 đầu. Đề nghị nên phá thai. Vừa dứt lời, quả nhiên, Tô Mạt kinh hoàng thất thố. Kỳ Thiên Trạch bi thương, liệu có thể phẫu thuật cắt bỏ phần dư thừa không? Ha ha ha, tổng tài quả nhiên là ngốc nghếch. Nhà ai lại phẫu thuật dị dạng, cắt bỏ 2 tay, 2 chân và 1 cái đầu chứ? Từ từ, sao lại có chút? Chu Ngôn Thâm đẩy kính mắt, có thể nào là phu nhân đang mang song thai? Không khí yên tĩnh một lúc lâu, tôi cảm thấy da đầu tê dại khi đối diện ánh mắt của Kỳ Thiên Trạch và Tô Mạt.
Tôi cười gượng, đùa thôi mà, sao các ngươi không cười chứ? Tôi thực sự đã sụp đổ khi Chu Môn Thâm mang tới một đống sách về tâm lý học. Hắn nói rằng nữ chính đang buồn bực, vậy rốt cuộc phải làm thế nào mới có thể rời khỏi cái thế giới này? Nếu không rời đi, em cũng sẽ buồn bực chết mất. Chu Môn Thâm ngước mắt nhìn tôi, cốt truyện chưa hoàn thành, chúng ta có thể trở về được à? Điều đó tất nhiên là không thể, cho nên chúng ta có thể tăng tốc cốt truyện. Chu Môn Thâm phân tích, tình hình hiện tại là nữ chính bị nữ phụ xúi giục, cho rằng nam chính chỉ coi mình như thế thân, nên trong lúc mang thai, nàng rất buồn bực. Nam nữ chính tại sao không nói thẳng với nhau? Tôi cảm thấy cả người như có kiến bò. Tô Mạt không muốn nói rằng mình từng cứu Kỳ Thiên Trạch. Kỳ Thiên Trạch rõ ràng yêu nàng nhưng lại cố tình nói rằng mình có Bạch Nguyệt Quang. Tại sao tác giả lại viết như vậy? Có lẽ là vì Chu Môn Thâm đẩy kính mắt, vẻ mặt sâu xa khó đoán, số lượng chữ. Chấp nhận số phận, tôi bước vào phòng Tô Mạt, nàng đang nghiêng đầu nhìn ra ngoài cửa sổ. Người nói, lá cây cuối cùng đều sẽ rụng, có phải đại diện cho việc ta nhất định sẽ ra đi? Nhíu mày, tôi theo tầm mắt nàng nhìn ra ngoài cửa sổ. Cuối mùa thu, chỉ còn lại một chiếc lá lẻ loi rung rinh trên cành, dường như sẽ rơi xuống bất cứ lúc nào. Cốt truyện này rất quen thuộc, tôi cắn răng nhắn tin cho Chu Môn Thâm, bảo hắn dùng keo dán tất cả lá cây lên cành. Bên kia quả nhiên gửi lại 3 dấu chấm hỏi. Tôi kéo rèm cửa lên, nhìn Tô Mạt, dứt khoát nói, tại sao không nói cho hắn biết rằng năm đó cô đã cứu hắn? Sau một chút ngạc nhiên, Tô Mạt cúi mắt, ta không hy vọng hắn yêu ta chỉ vì ta đã cứu hắn. Tôi giật khóe mắt, cái logic yêu đương gì mà ngớ ngẩn thế này? Nhưng hiện tại hắn rất yêu ngươi. Tô Mạt cười khổ lắc đầu, hắn có Bạch Nguyệt Quang của mình, hắn hiện tại tốt với ta chỉ vì ta là người được gia gia hắn chọn làm vợ. Tôi cắn răng, ngươi chính là Bạch Nguyệt Quang của Kỳ Thiên Trạch. Hạ bác sĩ, cảm ơn ngươi. Tô Mạt đứng dậy, cảm ơn ngươi đã cố làm ta vui, nhưng như vậy là lừa ta. Ngươi thật là khó nhằn, ta biết chính mình trong lòng hắn nặng bao nhiêu. Tô Mạt nói một cách cô đơn, định mở cửa sổ, như lá cây kia, cuối cùng cũng phải rụng. Hít sâu, tôi mỉm cười, kéo rèm cửa lại. Phu nhân, để ta làm ảo thuật cho ngươi xem. Trong lòng Kỳ tổng thì ngài, như chiếc lá này, từ không có gì, đến buồn bực. Giây tiếp theo, tôi nghẹn lời, từ từ, cây đâu rồi? Tô Mạt ngất xỉu sau lưng tôi nhìn ra ngoài cửa sổ. Chu Môn Thâm đẩy kính mắt, bên cạnh là một cây không còn lá, hiện trường cực kỳ hỗn loạn. Điện thoại rung lên, ngươi trị phần ngọn, không bằng ta trị tận gốc, ta trị ngươi ship. Chu Môn Thâm trị tận gốc quá tốt. Tô Mạt sinh bệnh, tôi cũng bị Kỳ Thiên Trạch sa thải. Ngay khi tôi thu dọn đồ đạc chuẩn bị trả thù Chu Môn Thâm, tôi lại bị bắt quay trở lại. 10 phút nữa, ta muốn Tô Mạt đứng trước mặt ta khỏe mạnh. Tổng tài nói với giọng điệu bá đạo. Tôi có chút muốn khóc, thật sự. Tôi sớm nên nghĩ đến việc này. Trong chuyện này chỉ có tôi là đỉnh cấp bác sĩ duy nhất, nên khi Kỳ Thiên Trạch không tìm thấy bác sĩ khác, hắn sẽ tìm tôi. Chu Môn Thâm chuyên nghiệp mà đẩy kính mắt. Hạ bác sĩ, xin mời. Tô Mạt nằm nửa trên giường công chúa xa hoa, mặt tái nhợt nhìn ra cửa sổ. Bên cạnh giường, thanh mai của Kỳ Thiên Trạch là Mộc Tình Tình dịu dàng khuyên nhủ. Tô Mạt tỷ tỷ, Thiên Trạch ca ca ngày hôm qua đến đón ta, không ở cùng người khác, ngươi đừng hiểu lầm hắn. Nhíu mày, tôi ngửi thấy một mùi trà xanh. Mộc Tình Tình cầm tay nàng, dịu dàng nói, ngươi và Thiên Trạch ca ca đã được gia định ra hôn sự. Dù Tô gia suy sụp, nhưng Thiên Trạch ca ca không hề bạc đãi ngươi. Do Tô gia xuống dốc, Kỳ lão gia tử qua đời, Kỳ mẫu không thích Tô Mạt, cuộc sống của nàng trở nên khổ sở. Trà xanh đúng là trà xanh, biết đâm dao vào chỗ nào đau nhất. Mộc Tình Tình vô tình lộ ra dây tơ hồng trên cổ tay trắng nõn. Là Tô Mạt đan cho Kỳ Thiên Trạch. Quả nhiên, lông mi Tô Mạt khẽ run, cắn môi dưới, nhẫn nhịn không nói. Hạ bác sĩ, Kỳ Thiên Trạch sốt ruột kéo tay tôi. Sao gần đây tình trạng của Mạt Mạt càng tệ hơn? Tôi thật muốn đấm cho hắn một phát. Không có chút gì hiểu biết sao? Có trà xanh ở đây, nữ chính sao có thể khỏe mạnh? Ta không sao. Tô Mạt ho nhẹ, chỉ là muốn yên tĩnh. Kỳ Thiên Trạch đau lòng nhìn Tô Mạt, cuối cùng nói một câu, được, người cứ yên tĩnh. Khoan đã, người nói thế này sao?
Ánh mắt Tô Mạt trở nên u ám. Thiên Trạch ca ca, chúng ta đi ra ngoài đi, đừng quấy rầy Tô Mạt tỷ tỷ nghỉ ngơi. Mục Tình Tình thuận thế kéo tay Kỳ Thiên Trạch, dịu dàng nói. Được cái con khỉ. Lửa giận bùng lên, tôi tiến lên, kéo Mục Tình Tình ra, nói hùng hổ. Buông ra. Mục Tình Tình run lên, yếu ớt buông tay Kỳ Thiên Trạch. Đưa tơ hồng cho ta. Tôi tiếp tục hung hăng. Giây tiếp theo, tôi đẩy Kỳ Thiên Trạch xuống giường, nghiêm khắc nói, mau nói, ngươi yêu nàng. Kỳ Thiên Trạch ngập ngừng, ta yêu ngươi. Vậy còn ngươi, yêu hay không yêu? Tôi nhìn Tô Mạt, đưa vòng tay cho nàng. Yêu. Tô Mạt gật đầu liên tục, cảm thấy hài lòng. Tôi thở phào, tính ra khỏi cửa. Hạ bác sĩ, Chu Ngôn Thâm gọi tôi lại. Làm gì? Không được sao? Không phải trị tận gốc sao? Tôi chừng hắn, em trị quá đà. Chu Ngôn Thâm đẩy kính, nhìn về phía giường, trực tiếp quát, cho nên. Theo tầm mắt hắn, tôi nhìn lại. Vừa mới đây, tình hình lặp lại. Mộc Tình Tình lần nữa kéo tay Kỳ Thiên Trạch. Thiên Trạch ca ca, chúng ta đi ra ngoài đi. Đừng quấy rầy Tô Mạt tỷ tỷ nghỉ ngơi. Được, tôi. Sao vẫn còn ở cốt truyện này? Tình cảnh vẫn giống như trước. Ánh mắt của Tô Mạt ảm đạm, không còn ánh sáng. Tôi chỉ cảm thấy như có con kiến bò khắp người. Cái gì ngốc nghếch, tác giả viết cốt truyện cũng ngốc nghếch như vậy. Chu Ngôn Thâm tiến lên một bước, cung kính nói, Kỳ tổng, ngài tối qua đã đi qua hơn phân nửa thành phố chỉ để mua dâu tây cho phu nhân, nhưng lại quên mang vào, còn ở trong xe. Hơn phân nửa thành phố, dâu tây, người giúp việc nhanh chóng đi lấy. Tô Mạt ngạc nhiên ngẩng đầu, tựa hồ không nghĩ rằng Kỳ Thiên Trạch lại làm như vậy. Chu Ngôn Thâm tiếp tục thêm dầu vào lửa, là thế này. Kỳ tổng biết phu nhân gần đây ăn uống không tốt, nhớ tới trước kia phu nhân yêu thích nhất là dâu tây ở thành Đông, nên đích thân lái xe 2 giờ, xếp hàng 3 giờ để mua cho ngài. Người giúp việc mang đến giỏ dâu tây đỏ mọng, tươi ngon. Tô Mạt chớp chớp đôi mắt, nước mắt rơi xuống trên dâu tây, nghẹn ngào nói, cảm ơn ngươi, Thiên Trạch. Có cái bệnh gì nặng sao? Một giỏ dâu tây mà ngươi cảm động đến thế? Hắn tối qua là ở cùng Tiểu Thanh Mai của hắn mà. Tô Mạt lệ nóng tuôn trào, Kỳ Thiên Trạch đau lòng xen lẫn, Mộc Tình Tình tức muốn hộc máu. Tôi cũng tức muốn hộc máu, nhưng ngay trước khi bùng nổ, bị Chu Ngôn Thâm kéo ra ngoài. Như là ác ma chú ngữ vang lên trên đỉnh đầu. Lần này nghe ta, trước trị phần ngọn, ta trị ngươi nãi nãi ship. Một giỏ dâu tây được đưa qua. Tối qua là vì Mộc Tình Tình nói với Kỳ Thiên Trạch rằng có tin tức về Bạch Nguyệt Quang của hắn, nên Kỳ Thiên Trạch mới đi đón nàng. Chu Ngôn Thâm nhàn nhạt phân tích. Tôi nhìn giỏ dâu tây, vậy là anh lái xe 2 giờ, xếp hàng 3 giờ để mua dâu tây. Chu Ngôn Thâm, theo dự tính, nữ chính sẽ gặp tai nạn xe một lần, bị bắt cóc một lần, mang thai bỏ trốn một lần. Chu Ngôn Thâm thanh giọng tiếp tục nói, vậy đứa bé thì sao? Thuận lợi sinh ra. Tôi giật khóe mắt, đứa nhỏ này cũng thật khó chết a. Trong đầu lóe lên ý tưởng, hình dung 2 đứa trẻ ngang ngược xuất hiện, tung tăng nhảy nhót, ha, không nghĩ đến sao, lão tử còn sống. Nghĩ cái gì đó, đầu bị gõ một cái, tôi bị đau nên lấy lại tinh thần, thấy Chu Ngôn Thâm đưa một xấp thư đến. Em sẽ phải tham gia khóa học, từ giờ trở đi, nữ chính sinh con đều do em đỡ đẻ. Sọ não càng đau, tôi khổ sở nhăn mặt, tác giả này đúng là không có kiến thức cơ bản. Làm gì có ai dạy kiểm nghiệm gây tê đỡ đẻ của Trung y là một chuyên ngành a, vì thế vất vả cho ngươi. Chu Ngôn Thâm chiến thuật đẩy kính, chiến sĩ hình lục giác. Nhờ sự trợ giúp của Chu Ngôn Thâm, Tô Mạt và Kỳ Thiên Trạch đã hòa hảo, ngọt ngào, ân ái. 2 người họ thậm chí còn trồng lại một cây non ở đúng chỗ cây cũ bị chặt ngoài cửa sổ. Tuy nhiên, mỗi khi Kỳ Thiên Trạch nhìn bụng Tô Mạt ngày càng lớn dần, ánh mắt tôi càng thêm tha thiết. So với Kỳ Thiên Trạch, tôi còn mong đứa trẻ này chào đời sớm hơn. Chu Ngôn Thâm nói rằng, chỉ cần đứa trẻ sinh ra thuận lợi, chúng ta sẽ đến đại kết cục của cuốn tiểu thuyết cầu huyết này và có thể trở về thế giới thực. Hạ bác sĩ, ngươi kiềm chế một chút. Kỳ Thiên Trạch cuối cùng cũng không nhịn được mở miệng. Ánh mắt ngươi nóng bỏng như vậy, ta sẽ cảm thấy ngươi mới là cha của đứa bé. Tôi cười ngượng ngùng, cố diễn một câu. Do tôi nhìn thấy Kỳ tổng và phu nhân ân ái như vậy, là vui mừng từ trong đáy lòng.
Kỳ Thiên Trạch nắm lấy tay Tô Mạt, thâm tình nói, tất nhiên, ta cả đời này chỉ yêu mỗi Mạt Mạt. Chi, điện thoại rung lên, Kỳ Thiên Trạch nhận cuộc gọi, đầu dây bên kia là giọng kiều mềm của Mộc Tình Tình. Thiên Trạch ca ca, ta uống say, ngươi có thể tới đón ta không? Tôi nhíu mày, không đơn giản, thực không đơn giản. Mấy tháng qua, để Mộc Tình Tình không có cơ hội quấy rầy Tô Mạt và Kỳ Thiên Trạch, tôi đã làm Chu Ngôn Thâm phải ngăn chặn nàng, thật vất vả mới khiến tình cảm của hai người thăng hoa. Kết quả, cô nàng trà xanh này lại xuất hiện. Kỳ Thiên Trạch nghe Mộc Tình Tình nói, cũng nhíu mày, quay đầu nhìn Tô Mạt, rồi quyết đoán nói vào micro, ta hiện tại rất bận, để Chu trợ lý đi đón ngươi. Tôi hài lòng mỉm cười, chờ xem. Đầu dây bên kia, giọng Mộc Tình Tình có chút bất lực, ta đã nhờ Chu trợ lý, nhưng hắn cũng say. Chu trợ lý tiểu lượng rất tốt. Kỳ Thiên Trạch khó hiểu, đúng rồi, Thiên Trạch ca ca, ta vừa rồi hình như thấy vị tỷ tỷ kia của 7 năm trước. Chưa nói hết câu, Kỳ Thiên Trạch đã như cơn gió phóng ra ngoài. Nụ cười đọng lại trên khóe miệng tôi. Tôi nhìn Tô Mạt trước mắt, đôi lông mi khẽ chớp, nước mắt rơi trên má. Hít sâu một hơi, phu nhân, ngài thực sự kín miệng. Nhiều ngày như vậy, ngày đêm như vậy, tôi và Chu Ngôn Thâm theo hầu làm tùy tùng trong ngoài. Hai người ngọt ngào như vậy, cây cũng trồng lại, mà chuyện 7 năm trước lại không nhắc một chữ. Năm đó kháng Nhật nằm vùng, sao không phái hai người đi đây? Tô Mạt vẫn chìm đắm trong thế giới của mình, lắp bắp nói, hắn không thực sự yêu ta. Hạ bác sĩ, Tô Mạt giữ chặt tay tôi, ta quyết định, ngươi nói đúng. Mặc kệ thế nào, ta muốn cho hắn biết, 7 năm trước ta đã cứu hắn, ta yêu hắn suốt 7 năm. Tôi vui mừng đến rơi nước mắt, phu nhân cuối cùng cũng thông suốt. Tô Mạt nhẹ nhàng lau nước mắt, sau đó lại để hắn đi, cho hắn và Bạch Nguyệt Quang của hắn mãi mãi ở bên nhau, ta chỉ cần yên lặng yêu hắn là đủ. Thôi bỏ đi với cái đầu óc yêu đương này. Tô Mạt cuối cùng cũng quyết tâm, chạy ra ngoài cửa. Huyệt thái dương giật liên hồi, tôi bước nhanh đuổi theo. Phu nhân, ngươi đừng chạy. Phu nhân, thơ phụ không thể lái xe à? Tô Mạt lái xe rất giỏi, phanh gấp dừng lại. Tôi kinh hồn chưa định, vẫn nắm chặt dây an toàn ghế phụ. Nhìn nàng mở cửa xe bước ra, đối diện là quán bar xa hoa. Kỳ Thiên Trạch đang đỡ Mộc Tình Tình từng bước đi ra. Cổ áo Mộc Tình Tình hơi lộn xộn, gương mặt ửng đỏ vì say, mềm mại dựa vào cánh tay Kỳ Thiên Trạch. Không cần phải đoán, rõ ràng là nàng tự thiết kế để Kỳ Thiên Trạch có cơ hội làm anh hùng cứu mỹ nhân. Tô Mạt vừa xuống xe thấy cảnh này liền sững sờ, sau đó cố lấy đủ dũng khí, bước về phía đối diện. Tôi định bước ra theo thì bị kéo lại. Chu Ngôn Thâm, tôi nghi hoặc chớp mắt, anh không say? Hắn gật đầu, tôi liền nắm lấy eo hắn, mẹ nó anh không say, sao không mang Mộc Tình Tình đi? Không phải nhiệm vụ của anh là sắc dụ nàng sao? Chu Ngôn Thâm biểu cảm khó tả, anh sắc dụ Mộc Tình Tình. Em nên rõ ràng, anh chỉ là người qua đường giáp, em sao không tự đi sắc dụ? Đúng là một đồng đội vô dụng. Tôi chừng hắn một cái, rồi định đuổi theo Tô Mạt. Ngay lúc đó, tiếng phanh xe chói tai vang lên. Mạt, Kỳ Thiên Trạch khàn giọng hét lên. Tô Mạt bị chiếc xe buýt đâm bay lên, tạo thành một đường parabol hoàn hảo, cuối cùng rơi xuống ngay vào lòng Kỳ Thiên Trạch. Tôi sững sờ tại chỗ, nuốt nước miếng, Newton cũng không dám viết ra như vậy. Kỳ Thiên Trạch nhìn tôi với ánh mắt đầy bi thương. Hạ bác sĩ. Chân tôi mềm nhũn, muốn khóc. Bác sĩ tư nhân cũng là người mà. Tô Mạt bị đưa vào phòng cấp cứu. Đến hôm nay, tôi đã trở thành một bác sĩ thành thục. Ra khỏi phòng cấp cứu, tôi mệt mỏi gỡ khẩu trang, phu nhân nàng. Chưa kịp nói hết, một phụ nhân trung niên phú quý giữ chặt tay tôi. Bảo Tiểu, mẹ, sao ngươi lại đối xử với Mạt như vậy? Kỳ Thiên Trạch tiến lên, nôn nóng, Hạ bác sĩ, Bảo Đại. Tôi định nói, cái kia, nếu hôm nay cháu đích tôn của ta có chuyện gì, ta sẽ đoạn tuyệt quan hệ mẫu tử với ngươi. Ta nói Bảo Tiểu, nếu hôm nay Mạt có chuyện gì, mẫu thân, đời này ta sẽ không vui vẻ. Bảo Đại, nhất định phải Bảo Đại. Hai người khắc khẩu kịch liệt, lúc này một giọng nói yếu ớt vang lên. Không thể, cứu cả hai sao? Không khí yên tĩnh, nhiều ánh mắt đổ dồn về phía tôi và Tô Mạt. Nàng tự đẩy xe lăn ra, suy yếu vô lực.
Tình huống thật xấu hổ, tôi căng ra đầu phá vỡ sự im lặng. Không ai nói, ta liền cười một cái nhé. Kỳ Thiên Trạch và Mộc Tình Tình chưa giải thích rõ ràng, Tô Mạt lại buồn bực. Tôi kéo Chu Ngôn Thâm ra, anh ngăn em, vì anh biết hôm nay có tai nạn xe cộ à? Hắn một tiếng, tôi không kìm nổi hỏi tiếp, vậy anh còn nhớ cốt truyện? Vậy anh có biết thời gian cụ thể vụ bắt cóc không? Chu Ngôn Thâm nhìn tôi một cái, phật dậy, không thể nói. Tôi im lặng, dựa vào việc biết cốt truyện mà giỏi lắm sao? Đúng vậy, Chu Ngôn Thâm nhướng mày, cắn răng, tên khốn này còn đọc tâm được à? Đầu bị xoa nhẹ, Chu Ngôn Thâm cười khẽ, từ nhỏ em muốn nói gì đều viết lên mặt. Nhìn nụ cười dưới kính của hắn, tôi có chút hoảng hốt. Từ khi xuyên sách tới nay, đây là lúc tôi thả lỏng nhất khi ở bên hắn. Nhưng sao lại có cảm giác quen thuộc từ lâu? Được rồi, theo cốt truyện thôi. Chu Ngôn Thâm vỗ vai tôi, đứng dậy, muốn trở về sớm, chúng ta cùng nhau. Trở lại phòng Tô Mạt, dù tác giả ngốc nghếch thiết kế vụ tai nạn, Tô Mạt không sinh non, nhưng nàng vẫn bị thương, nhìn rất đáng sợ. Kỳ Thiên Trạch đang bận công việc không thể phân thân, Tô Mạt ngồi bên cửa sổ ngẩn người. Lần này nàng nhìn cây non, có chút không đành lòng. Tôi cầm hòm thuốc đến, lau vết thương cho nàng. Phu nhân, sau đó ngươi có nói với Kỳ tổng không? Nàng im lặng lắc đầu, ta nhìn thấy hắn và Mộc Tình Tình đứng cùng nhau. Cảm thấy họ rất xứng đôi, ta không muốn chia rẽ họ. Tôi, khoan đã, phu nhân, ngài mới là vợ mà. Tô Mạt cười khổ, không được yêu mới là tiểu tam. Tôi thắc mắc, đao của ta đâu? Ngốc nghếch, tác giả người ra đây cho ta. Lời thoại ngốc nghếch gì thế này? Tô Mạt run rẩy, nhìn chân mình đầy vết bầm, nhu nhu nhược nhược nói, Hạ bác sĩ, người có thể hái một chiếc lá cây không? Ta muốn tháo xuống tình yêu của ta với Thiên Trạch. Nghi hoặc nhìn cây non ngoài cửa sổ, thấy vài chiếc lá mới mọc. Liên tưởng đến cây bị Chu Ngôn Thâm chặt đứt, tôi bừng tỉnh, tôi đã hiểu, nữ chính muốn từ bỏ quá khứ, hướng tới tương lai mới. Tôi vội chạy xuống lầu, hái một chiếc lá, rồi chạy về. Tô Mạt nhận lá cây, đặt ở ngực, được rồi, tiếp tục đi. Tôi ngơ ngác, tiếp tục cái gì? Không phải băng bó sao? Hạ bác sĩ, tôi càng ngớ ngẩn, vậy ngài muốn chiếc lá này là để... Nàng cười nhạt, yêu có thể giảm đau. Tôi hỏi chấm, cái trò gì vậy? Chấm, nữ chính đã có tật xấu, nam chính cũng không khá hơn. Trong hoàn cảnh này, tôi quyết định chuyển sang tấn công Mộc Tình Tình, người có vẻ bình thường nhất. Lần trước Chu Ngôn Thâm sắc dụ nàng không thành công, lần này chỉ còn cách tôi tự mình ra trận. Tại quán cà phê xa hoa, vậy ngươi tìm ta có chuyện gì? Mộc Tình Tình kéo thấp cổ áo, chống cằm nhìn tôi. Liếc mắt một cái, tôi nuốt nước miếng. Nhân vật của Mộc Tình Tình thật là kỳ quặc. Cô rõ ràng biết Tô Mạt 7 năm trước đã cứu Kỳ Thiên Trạch, vì sao không nói cho hắn biết? Mộc Tình Tình cười, vậy sao cô không nói? Bởi vì tôi là nhân vật qua đường, không có tư cách, một khi nói ra là cốt truyện bị quay lại từ đầu. Ta thích Thiên Trạch ca ca, Tô Mạt là chướng ngại vật giữa ta và hắn. Mộc Tình Tình vuốt tóc, không để bụng, vậy thì không nói cho hắn biết có gì sai. Nhưng Kỳ Thiên Trạch không yêu ngươi. Tôi thẳng thắn, ta yêu hắn là được. Mộc Tình Tình khẽ cười, hắn có tiền, có nhan sắc, có thân hình. Dừa ép cũng giải khát được mà, đúng không? Tôi sửng sốt, cảm thấy Mộc Tình Tình nói cũng có phần đúng. Một tấm thẻ đẩy đến, Hạ bác sĩ, nếu ngươi đồng ý hợp tác với ta, này 500 vạn sẽ là của ngươi. Hợp tác thế nào? Người và thai nhi chỉ có thể giữ một. Mộc Tình Tình lại vén tóc phong tình, đứng dậy, Hạ bác sĩ có thể suy nghĩ, ta không vội. Thuận tiện giúp ta hỏi Chu trợ lý, hắn có đồng ý không? Nhìn Mộc Tình Tình trong chiếc váy hồng quyến rũ, tôi lại nghĩ đến vẻ mặt phức tạp của Chu Ngôn Thâm. Người đúng là có phúc. Thở dài, tôi cầm tấm thẻ và ra khỏi quán cà phê. Bất chợt thấy Mộc Tình Tình bị một đám côn đồ đánh ngất, bị khiêng lên xe tải, hành động nhanh chóng và chuyên nghiệp. Tôi chớp chớp mắt, người giàu giờ đều thích thú với những phương thức kích thích như vậy sao? Nhìn thấy tên cầm đầu, tôi theo bản năng lùi lại. Khoan đã, cốt truyện này sao giống đoạn bắt cóc vậy? Cái gáy cũng ăn một gậy, tôi tối sầm mặt mũi. Cái quái gì vậy? Tôi không phải nữ chính, không phải nữ phụ, bắt tôi làm gì? Mơ màng tỉnh lại, trước mắt là kho hàng bỏ hoang.
Tôi và Mộc Tình Tình bị trói cùng một cột đá, di chuyển không được. Nhưng Chu Ngôn Thâm nói bị bắt cóc phải là Tô Mạt, sao lại thành tôi và Mộc Tình Tình? Mộc Tình Tình ậm ừ một tiếng, tỉnh lại. Trước mặt tối sầm, đã đứng hai tên côn đồ vạm vỡ. Đại ca, chúng ta có bắt nhầm người không? Nữ nhân này là phu nhân của Kỳ thị sao? Chấm, không nhầm được, bên cạnh nàng là bác sĩ đỉnh cấp Hạ Bạch, nếu đi cùng Hạ Bạch, chắc chắn là Tô Mạt. Được rồi, vậy chúng ta đòi Kỳ Thiên Trạch 1.000 vạn. À, còn có bác sĩ đỉnh cấp nữa, thêm 1 vạn nữa, 1.001 vạn. Tôi, không phải đâu, đại ca, bác sĩ đỉnh cấp chỉ đáng 1 vạn sao? Mộc Tình Tình giờ phút này cũng hiểu ra, hoảng loạn giãy giụa. Các người có phải muốn bắt Tô Mạt không? Các người bắt nhầm người rồi. Tên đại hán cười ha ha, biết ngay ngươi sẽ chối. Kỳ Thiên Trạch bảo vệ phu nhân rất tốt, nhưng vị bác sĩ này thì không thể nhầm. Mộc Tình Tình biện minh, không phải, ta chỉ là có thể khiến Kỳ Thiên Trạch bỏ tiền lớn mời Hạ bác sĩ đi cùng. Đại hán quả quyết, ngươi dám nói ngươi không phải là Kỳ phu nhân? Chấm, Mộc Tình Tình sửng sốt, gật đầu, không sai, ta là Kỳ phu nhân. Tôi sững người, Mộc Tình Tình bĩu môi nhìn tôi, ta cũng muốn chối, nhưng hắn gọi ta là Kỳ phu nhân. Tưởng nữ phụ có chút đầu óc, hóa ra lại là yêu quá hóa ngu. Đại hán gọi điện cho Kỳ Thiên Trạch, yêu cầu hắn mang 1.001 vạn tới chuộc người. Cứu mạng, hắn thật sự tin. Tốt, toàn bộ là phế phẩm. Kỳ Thiên Trạch lái Rolls Royce đến kho hàng, cuốn lên một đạo bụi đất. Mạt, hắn cuống quýt lao xuống xe, nhìn thấy tôi và Mộc Tình Tình thì bước chân chững lại. Trên xe xuống theo là Chu Ngôn Thâm, rõ ràng hắn cũng kinh ngạc. Hiểu rồi, nữ chính mang thai bỏ trốn, bọn bắt cóc bắt tôi và Mộc Tình Tình để uy hiếp Kỳ Thiên Trạch, nên hắn bị lừa. Nhưng sao cốt truyện bắt cóc và mang thai bỏ trốn lại đâm vào nhau? Thiên Trạch ca ca, Mộc Tình Tình mắt đẫm lệ, nhu nhược, ngươi cuối cùng tới tìm ta rất sợ hãi. Kỹ thuật diễn của tỷ này thật giỏi, vừa nãy còn khí định thần nhàn nói với tôi chuyện phải cưới Kỳ Thiên Trạch, giờ một giây rơi lệ, chủ đánh một tương phản. Nhưng Kỳ Thiên Trạch là ai? Vì làm nam chính chỉ yêu nữ chính, tôi đã làm Chu Ngôn Thâm dạy hắn phân biệt trà xanh. Hiện tại hắn chỉ yêu nữ chính. Kỳ Thiên Trạch nhìn chúng tôi, sau đó lo lắng nhìn đại hán, phu nhân của ta đâu? Quả nhiên, rất hiệu quả. Đại hán chỉ vào Mộc Tình Tình, đây, 1.000 vạn. Rồi chỉ vào tôi, 1.001 vạn, đóng gói cả hai. Tôi cắn răng, ship. Kỳ Thiên Trạch nhìn quanh, lẩm bẩm, Mạt không ở đây, Mạt đi đâu? Thiên Trạch ca ca, Mộc Tình Tình lắp bắp, người cứu ta thật sự rất sợ, Tô Mạt tỷ tỷ sẽ không sao đâu. Mạt chắc chắn là giận ta. Kỳ Thiên Trạch hỏng mất, đột nhiên quỳ xuống đất ôm đầu, là ta sai. Nàng không cần ta, Thiên Trạch ca ca, nàng không cần ngươi còn có ta. Điện thoại rung, Kỳ Thiên Trạch móc ra, thấy tin nhắn cáo biệt của Tô Mạt. Không, Kỳ Thiên Trạch đột nhiên đứng dậy, ta nhớ ra rồi. 7 năm trước ta nhớ ra rồi, ta phải tìm nàng, nói rằng ta không thể thiếu nàng. Dù nam chính nhớ ra hơi quá, nhưng nhìn Mộc Tình Tình thất vọng, tôi nhướng mày. Ha ha, quả nhiên nam nhân phải được dạy dỗ, giờ đối mặt trà xanh không dao động chút nào. Rolls Royce rời đi, để lại đại hán ngơ ngác. Tôi cười cứng đờ, ai, Kỳ Thiên Trạch ngươi đừng đi, tôi còn bị trói mà. Tôi, đỉnh cấp bác sĩ, ngươi quay lại nhìn tôi một cái đi. Kho hàng trở nên tĩnh lặng, đôi giày da bóng loáng xuất hiện từ phía sau cây cột. Chu Ngôn Thâm đẩy mắt kính, các ngươi đã trói nhầm người. Cả đám đại hán nhìn nhau, có chút bối rối. Hắn chỉ vào tôi, tư thái kiêu ngạo, bác sĩ này ta muốn 1 vạn. Tôi còn có thể trả giá như vậy, chẳng lẽ không sợ bị bọn bắt cóc đánh gãy xương? Được, thành giao. Đại hán đến mở trói cho tôi, tiện thể lỏng dây cho Mộc Tình Tình, cái này cũng giao cho ngươi. Chúng ta trói nhầm rồi, coi như chúng ta xui xẻo. Mộc Tình Tình bực bội dậm giày cao gót, ta cư nhiên không đáng giá tiền. Đừng nói, Mộc Tình Tình này dù quần áo hỗn độn vẫn còn có chút hấp dẫn. Bọn đại hán lấy tiền rồi rời khỏi kho hàng, bên ngoài tiếng còi cảnh sát vang lên bốn phía. Phạm tội thì phải bị bắt, Chu Ngôn Thâm khẽ nói, sau đó liếc nhìn Mộc Tình Tình, mua hung khí đánh người cũng vậy.
Ánh mắt hắn dưới lớp kính phản chiếu ánh sáng có chút âm u. Tôi nhìn chằm chằm, hành hung người, thật là hấp dẫn. Mộc Tình Tình run run, vẫn cố mạnh miệng, tai nạn xe trước đó của Tô Mạt không liên quan gì đến ta. Hơn nữa, Kỳ Thiên Trạch hôm nay vô tình vô nghĩa, ta sẽ không bao giờ quấn lấy hắn nữa. Đi thôi, Chu Ngôn Thâm kéo tay tôi ra ngoài. Ai, người kéo ta đi đâu vậy? Tôi lưu luyến từng bước, nhìn dáng người yểu điệu của Mộc Tình Tình mà không khỏi thèm nhỏ dãi. Quyển sách này có 2 kết cục, hắn nói nhàn nhạt, Kỳ Thiên Trạch lần này đuổi kịp Tô Mạt, liền có kết cục. Đuổi không kịp thì, tôi quay đầu, thì sao? Chuyển sang tiểu thuyết cầu huyết mới, từ từ truy thê. Phu nhân lại cầu ta mang chạy, tôi, nghe nói từ từ truy thê, phu nhân lại cầu ta mang chạy, chương đầu là, về nước, chương 2 là, báo thù. Nhưng đừng lại cho tôi thêm một bộ cốt truyện rối rắm nữa. Tôi kéo tóc, thúc giục, anh lái xe nhanh lên. Vậy, em thật sự muốn cùng anh trở lại thế giới hiện thực sao? Chu Ngôn Thâm dừng một chút, tôi nhíu mày nhìn hắn, câu hỏi này là sao? Cùng anh nghĩa là gì? Chứ không thì sao, cũng không thể ở đây cả đời được. Cùng nhau, cũng khá tốt. Cửa sổ xe mở, gió lùa vào, hắn nhẹ nhàng nhỉ non, tôi không nghe rõ. Xe dừng lại ở quảng trường trước sân bay. Giữa quảng trường, Kỳ Thiên Trạch và Tô Mạt đứng đó, người xung quanh như chuyển động chậm. Tô Mạt bụng to, đỡ vali, cúi đầu không nói. Ta nhớ ra rồi, Mạt, Kỳ Thiên Trạch kéo tay nàng. Thâm Tình, 7 năm trước người cứu ta, chính là ngươi, đúng không? Mạt, ta luôn tìm kiếm ngươi, sao ngươi không nói cho ta? Tô Mạt lông mi run rẩy, Thiên Trạch, ngươi luôn tìm kiếm, là ta sao? Trong lòng ta, Kỳ Thiên Trạch đặt tay nàng lên ngực, luôn luôn là ngươi, Mạt. Tôi thở phào nhẹ nhõm, đứng bên xe, nội tâm vui mừng. Cuối cùng, nam nữ chính vẫn ở bên nhau, dù hai người có vẻ đầu óc không tốt lắm, nhưng đúng là không phải người một nhà, không vào một nhà. Cuối cùng cũng đến đại kết cục. Chu Ngôn Thâm đi đến bên tôi, nhìn xuống. Tôi định hỏi hắn gì đó, bất ngờ chạm phải ánh mắt Tô Mạt. Nàng ôm bụng, duỗi tay về phía tôi. Hạ bác sĩ, ta sắp sinh. Giây tiếp theo là tiếng hét khàn của Kỳ Thiên Trạch. Hạ bác sĩ, bả vai bị vỗ nhẹ. Đi thôi, chiến sĩ hình lục giác. Tôi, ship, Tô Mạt viên mãn sinh đôi long phụng. Kỳ mẫu trước đây không ưa nhìn nàng giờ cười không khép miệng được. Còn Mộc Tình Tình, sắc dụ không thành, Chu Ngôn Thâm giải quyết. Gửi nguyên bộ hình pháp cho nàng, thêm chú giải chi tiết. Mộc Tình Tình liền phi đi nước ngoài. Kỳ Thiên Trạch cũng học xong cách phân biệt trà xanh và bạch liên hoa, trở thành người chồng tri kỷ. Còn Tô Mạt, nàng vốn là não tàn, cùng Kỳ Thiên Trạch hòa hảo lại càng thế. Trầm cảm sau sinh không có xảy ra, ngay cả khi tôi cố tình rút cây non dưới lầu định trị tận gốc, nàng chỉ cười ôm hài tử. Thiên Trạch nói sẽ trồng cả hậu hoa viên cho ta. Sinh ra đôi long phụng, một tên Kỳ Tư, một tên Kỷ Niệm. Đúng là tên của não tàn. Đứng bên hố cây, nhìn Tô Mạt ôm hài tử phơi nắng, Kỳ Thiên Trạch chi kỷ quạt gió bên cạnh. Tôi và Chu Ngôn Thâm cùng cảm thán, lâu rồi không thấy Kỳ tổng và phu nhân cười vui như vậy. Phản ứng chậm màng, tôi, ship, bị đồng hóa rồi. Hạ Bạch, em nguyện ý cùng anh trở lại thế giới hiện thực không? Chu Ngôn Thâm rũ mắt nhìn, đưa tay ra. Đây là lần thứ 3 hắn nói vậy. Đương nhiên rồi, anh nói là cùng với anh. Xuyên qua thấu kính nhìn vào mắt hắn, có đoạn ký ức mơ hồ lướt qua, không rõ ràng. Tô Mạt quay đầu, hướng bên này cười, phất tay. Là từ biệt, ký ức vỡ vụn hiện lên. Tôi há mồm, cổ họng khô khốc. Chu Ngôn Thâm, anh có phải chờ em rất lâu rồi? Em nguyện ý. Phiên ngoại, mở mắt ra, tôi thấy trần nhà trắng muốt sạch sẽ, rèm cửa màu xanh nhạt và bình nước thuốc đang nhỏ từng giọt cạnh giường bệnh. Suy nghĩ chậm chạp, tôi dần nhớ ra vụ tai nạn xe trước khi tốt nghiệp. Tôi đã trở thành người thực vật, nằm suốt 7 năm. Chu Ngôn Thâm cắt một miếng táo đưa qua, ăn cho đỡ khát. Trình tự chúa sáng thế. Tôi chớp mắt, hiện tại khoa học kỹ thuật tiến bộ nhanh vậy sao? Đã ứng dụng vào y học rồi. Chính là đem tư duy ý thức của em chuyển hóa thành dữ liệu giả thuyết, cấy vào trình tự chúa sáng thế, thông qua cốt truyện kích thích để đánh thức em. Giọng nói trầm thấp của Chu Ngôn Thâm khi hắn cúi mắt
lại thêm vài phần ổn trọng. Tôi chống cằm nhìn hắn, vậy tiểu thuyết này là ngẫu nhiên sao? Hắn ngước mắt nhìn tôi, em viết, em đã quên rồi à? Tôi, khoan đã, vậy nên, ta luôn mắng tác giả ngu ngốc, lại chính là ta. Cuốn thứ hai từ từ truy thê, phu nhân lại cầu ta mang chảy cũng là em viết. Chu Ngôn Thâm thản nhiên nói, à, đúng rồi, mỗi lần em viết xong một chương, đều bắt anh phải nhớ toàn bộ, không nhớ sao? Hóa ra trong trình tự Chúa Sáng Thế, hắn nhớ rõ ràng như vậy, là vì lý do này. Tôi ôm lấy cái mông của mình trong chăn, ngón chân cào cào trên giường. Cốt truyện định chí này, có phải rất đắt không? Từ trong chăn, một chiếc điện thoại được nhét vào. Trên màn hình hiện lên số dư tài khoản ngân hàng của Chu Ngôn Thâm, không còn đồng nào. Chăn bị xốc lên, tôi đối diện với một đôi mắt cười. Nhưng hiện tại ta là giáo sư đại học, lãnh lương sẽ lại có tiền. Tuy nhiên, tôi chớp mắt, em đăng ký khóa học trong trình tự không phải miễn phí, trực tiếp đi làm cũng không có vấn đề gì. Đúng không, hạ bác sĩ? Tôi, tiếp, chờ ta kiếm tiền đủ, nhất định phải chơi một hồi trình tự Chúa Sáng Thế đại nữ chủ. Trên đây là câu chuyện Xuyên không thành bác sĩ tư nhân của tác giả An Thành Dĩ Nam. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like. Bạn nào chưa đăng ký kênh thì hãy bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi. Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những câu chuyện tiếp theo.